bâng khuâng. Đôi khi lầm tình chỉ là một cái nắm tay, đôi khi lầm tình chỉ là một cái ôm từ sau lưng, đôi khi đó chỉ là một nụ hôn đặt nhẹ lên đôi gò má. Có bao giờ sau một ngày làm việc vất vả, em nằm xuống giường và chỉ mong muốn có ai đó ôm em từ đằng sau, xoa nhẹ lên đầu và nói: "Không sao đâu, ngày mai rồi sẽ tốt."